Chào mừng Nị đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Thì cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20, rất nhiều biến động lịch sử đã làm thay đổi hoàn toàn cục diện thế giới. Và trong đó, nước Nga là một trong những đất nước thay đổi nhiều nhất. Mình đã biết về Tchaikovsky, nhóm nhạc sĩ Nga 5 người nè, với âm nhạc mang chủ nghĩa dân tộc rồi đúng không? Hôm nay cô sẽ giới thiệu cho Nị một nhạc sĩ Nga khác ở giai đoạn tiếp theo, sau những tên tuổi ở trên. Thì tên ông là Sergei Rachmaninov, một bậc thầy dương cầm, đồng thời ông cũng được xem là biểu tượng cuối cùng của trường phái lãng mạn Nga đó. Thì từ nhỏ, Rachmaninov đã là một thần đồng piano. Càng trưởng thành thì tài năng của ông càng tỏa sáng. Ông cao khoảng 1m98, là rất cao đó Nị. Cùng với chiều cao đó là một đôi bàn tay cũng lớn bất thường so với số đông. Nhưng mà đó cũng là phương tiện để ông có thể trình diễn những kỹ thuật khó với những quãng xa trên đàn piano một cách dễ dàng. Thường trên phím đàn thì một gang tay nè có thể đàn được 2 nốt một quãng 8. Ví dụ như tay cô nhỏ nè thì giãn hết cỡ cũng chỉ đàn được quãng 10 là hết mức rồi. Nhưng mà Rachmaninov Nị biết không, lại có thể giãn tới quãng 13 một cách dễ dàng luôn. Đây cũng là kỷ lục trong lịch sử âm nhạc cho đến bây giờ Nị. Đó là lý do vì sao những tác phẩm của Rachmaninov luôn được xem là những tác phẩm khó nhất cho đàn piano. Thì Nị biết không, con người mình mỗi khi gặp một nỗi đau thì mình đều sẽ tìm cách để gạt bỏ những cái nỗi đau đó. Nhưng mà đối với những người nghệ sĩ, những tổn thương tâm lý và u buồn đôi lúc lại trở thành chất liệu âm nhạc và cảm hứng sáng tác cho họ. Và Rachmaninov là một trường hợp điển hình. Cuộc đời của Rachmaninov là một chuỗi những u uất, dằn vặt tâm lý. Ba thì ham mê cờ bạc dẫn đến gia đình phá sản. 2 chị gái của ông lần lượt qua đời. Người truyền cảm hứng cho ông là nhạc sĩ Tchaikovsky đó Nị, cũng qua đời sau đó luôn. Và buổi ra mắt tác phẩm đầu tiên của ông thất bại, rồi ông thất tình. Cảm giác như có bao nhiêu chuyện buồn trên đời này là ông ôm vô hết cùng lúc vậy Nị. Và ông đã dồn hết những nỗi đau đó lại trong sáng tác của mình. Đó là bản Concerto số 2 dành cho đàn piano. Ông sáng tác bản nhạc này nè sau một thời gian điều trị tâm lý. Và bản nhạc này đã được công chúng đón nhận nhiệt liệt. Thiệt là mừng, nếu không là giờ đâu còn có nhạc sĩ Rachmaninov để mà mở cái topic này đâu. Người ta gọi đây là bản Concerto hồi sinh của Rachmaninov. Bản nhạc này ngoài cái khó về mặt kỹ thuật thì người chơi còn cần phải hiểu được câu chuyện đằng sau của nó nữa. Rachmaninov đã sáng tác bản nhạc này sau một thời gian khó khăn, nên người biểu diễn phải diễn tả được những cái trăn trở nội tâm lúc trước của ông và cả những cảm xúc tươi mới khi vừa bắt đầu tìm lại được bình yên cuộc sống.
Thì sau cái concerto số 2 này á, Rachmaninoff đã viết tiếp concerto số 3 dành cho đàn piano. Cái bản nhạc này á, ông viết dành tặng cho nghệ sĩ dương cầm Joseph Hoffman, người mà ông xem là còn tài năng hơn cả ông nữa. Nhưng mà Hoffman lại từ chối nhận bản nhạc này vì nó quá khó. Ông đã nói với Rachmaninoff là bản nhạc này không dành cho tôi đâu nha. Do đó, vào lần công diễn đầu tiên, Rachmaninoff đã phải tự biểu diễn tác phẩm này. Và sau khi ông kết thúc, cả khán phòng nổ tung trong tiếng reo hò. Khán giả yêu cầu đàn thêm một bản nhạc nữa cho họ nghe. Nhưng mà lúc đó, theo như ông miêu tả là ngón tay của tôi đang bị bốc lửa, nên ông không thể đàn thêm được nữa. Thì vào năm 1917, ở Nga xảy ra nhiều biến động chính trị. Rachmaninoff rời Nga và đi lưu vong tại Mỹ. Từ đó cho đến khi mất, dù rất muốn, nhưng mà ông không bao giờ quay lại Nga được nữa. Trong vòng 25 năm sau đó, ông đã sống tại Mỹ, một đất nước nói tiếng Anh, và một điều lạ là ông không thể thông thạo được tiếng Anh cho đến cuối đời. Do đó, cuộc sống của ông trở nên biệt lập, khép kín và chủ yếu tập trung vào sáng tác thôi. Một trong những tác phẩm ông viết vào thời kỳ này là bản Rhapsody on a Theme of Paganini. Nị còn nhớ Paganini không nị? Thì bản này đã được dùng làm nhạc phim trong một bộ phim tên là Somewhere in Time. Bộ phim này nói về một chuyện tình vượt thời gian. Giờ mình sẽ coi thử một khúc nha. Khúc này là khúc nam chính thấy hình ảnh của nữ chính lần đầu tiên và nhạc của Rachmaninoff vang lên phía sau. Tình cảm hả Nị? Nhưng mà nếu mình để ý thì sẽ thấy trong nhạc của ông nó còn có một cái nỗi buồn man mác nữa. Thì vào lúc cô đơn đó, số phận lại cho ông gặp được một người bạn vô cùng đặc biệt, như Bach và Glenn Gould nè, Chopin và Arthur Rubinstein nè. Rachmaninoff đã gặp được Vladimir Horowitz. Horowitz là một nghệ sĩ piano đại tài và ông có thể chơi những bản nhạc của Rachmaninoff
ngay khi còn học trên ghế nhà trường. Thì vào năm 1928, trong chuyến lưu diễn đến Mỹ lần đầu tiên của mình á, ông đã tìm gặp thần tượng của mình là Rachmaninoff và hai người đã cùng chơi bản Concerto số 3 dành cho đàn piano với phần đệm dàn nhạc do Rachmaninoff đàn và Horowitz đảm nhận phần piano solo. Thì trong trạng thái sững sờ, sau đó Rachmaninoff đã nói với Horowitz như vậy: bản nhạc này dành cho anh đấy. Hay chưa? Và kể từ đó, tình bạn của họ bắt đầu. Một số bản nhạc mà Rachmaninoff đã phải viết lại vì quá khó, thì nay ông đã quyết định biên tập lại như ban đầu và để dành riêng cho Horowitz đàn thôi. Tạo hóa đã ưu ái ban tặng cho Vladimir Horowitz một đôi tay ngoại cỡ như Rachmaninoff cùng với một tâm hồn giàu nhạc cảm. Thì sau cùng, những sáng tác tưởng như là bất khả thi của Rachmaninoff đã có người có thể trình diễn, và ông cũng đã hết cô đơn lúc cuối đời. Thật mừng cho ông và cũng thật mừng cho mình là vào thời Horowitz đã có kỹ thuật quay phim, và may mắn hơn nữa là những thước phim này vẫn còn được lưu lại trên YouTube. Giờ để kết thúc, cô mời Nị xem một trích đoạn của bản Concerto số 3 của Rachmaninoff qua phần trình diễn của Horowitz. Lúc này Rachmaninoff đã mất rồi và Horowitz đã 75 tuổi. Giờ cùng nghe và thử cảm nhận tiếng đàn của một nghệ sĩ đại tài là như thế nào nha Nị. Mong Nị thành người đàng hoàng. Bye Nị.